Xin chào tất cả mọi người, hôm nay thì BB sẽ hướng dẫn cho mọi người một bước cũng rất là quan trọng trong makeup, đó chính là dán mi giả. Thời gian vừa qua thì BB đã nhận được rất nhiều đơn, nhiều thư gửi về để hỏi về cách dán mi giả. Tại vì các bạn nói là mỗi lần mà dán mi giả thường sẽ bị cợm hoặc là rất là dễ bị bung lông mi. Bây giờ mình sẽ dùng cái lông mi như thế này và mình dùng keo dán mi, mình quét keo lên trên lông mi. Trong lúc đợi cho mi khô thì chúng ta sẽ bấm lông mi. Mọi người sẽ dùng cái bấm lông mi này nè. Chúng ta sẽ bấm cho lông mi chúng ta cong lên để khi mà dán mi nó sẽ dính vào lông mi thiệt. Bấm lông mi xong chúng ta sẽ dùng mascara vuốt lên để cho cố định lông mi lại. Sau khi mà vuốt xong thì chúng ta sẽ bấm lông mi tiếp. Và sau khi mà bấm lần 2 xong thì chúng ta sẽ vuốt mascara lần 2 tiếp. Khi xong 4 bước trên thì bây giờ chúng ta sẽ quay lại lấy cặp lông mi. Bây giờ nó đã khô keo rồi, chúng ta quét keo lại tiếp. Tới phần dán mi, đây là một phần đòi hỏi cái sự tỉ mỉ, cho nên mọi người phải chú ý thật kỹ. Mọi người nhắm một mắt lại và chúng ta canh cho chính xác, để không thôi thì nó sẽ rất là dễ bị lệch, và khi bị lệch thì nó sẽ dễ làm cho mắt mình bị cợm đó. Bây giờ mọi người canh cho chính xác nha, rồi chúng ta bắt đầu dán. Rồi xong, mọi người thấy không, đây là một cách dán mi rất là an toàn, không hề cợm mắt, cũng không hề sợ bung lông mi, đang ăn cũng không có sợ mình rớt lông mi xuống đồ ăn nữa. Và nếu như mọi người không thích cách dán này thì chúng ta có thể dán ngược xuống dưới, đây là một cách dán khác. Mọi người thấy không, rất là chắc chắn, không thể nào mà rớt được, mà cũng không bao giờ cợm mắt được, mà vẫn làm điểm nhấn cho đôi mắt của chúng ta. Đổi kiểu, một cái trên một cái dưới vẫn được. Đây đó, cũng rất là lạ. Lông mi giả không chỉ làm điểm nhấn cho đôi mắt mà nó có thể làm điểm nhấn cho tất cả các bộ phận trên gương mặt của chúng ta, chẳng hạn như môi. Nếu mà các bạn muốn làm điểm nhấn môi thì các bạn dán ở đây, giúp cho đôi môi chúng ta nổi bật hơn. Chúc các bạn thành công.